Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn quay lại với podcast Easy Vietnamese, tiếng Việt thật dễ. Mình là Thủy, người sẽ đồng hành cùng bạn trên hành trình học tiếng Việt. Bạn có khỏe không? Mình hy vọng mỗi ngày các bạn đều dành thời gian luyện nghe và học tiếng Việt một cách đều đặn. Mình sẽ rất vui nếu những tập podcast như thế này có thể giúp bạn giữ được cảm hứng học tiếng Việt mỗi ngày. Nếu bạn đang sinh sống tại Việt Nam hoặc đã từng đến thăm Việt Nam, bạn có nhận thấy điều gì đặc biệt trên đường phố không? Đúng vậy, chắc chắn bạn sẽ thấy rất nhiều xe máy. Xe máy là một phương tiện giao thông rất phổ biến và tiện lợi ở Việt Nam. Lý do là vì nhiều con đường ở trung tâm thành phố khá nhỏ, hẹp. Xe máy có giá cả phải chăng, phù hợp với thu nhập của người dân. Xe máy linh hoạt, dễ luồn lách trong các con hẻm và giao thông đông đúc. Có thể nói, hầu như nhà nào cũng có ít nhất một chiếc xe máy. Mình bắt đầu lái xe máy từ năm 19 tuổi, sau khi thi đậu vào đại học. Đó là món quà ba mẹ tặng mình, một chiếc xe máy mới tinh. Mình đã ngồi sau xe máy từ khi còn nhỏ, nên khi học lái, mình học rất nhanh. Mình tự học phần lý thuyết, sau đó đăng ký thi lấy bằng. Kết quả phần lý thuyết của mình là 10 điểm trên 10. Mình không học lái xe máy ở trung tâm. Ba mình chính là người dạy mình lái xe. Cuối tuần, ba chở mình đến một bãi đất trống để tập. Ông cũng là người đầu tiên mình chở khi có bằng lái. Mình nhớ lúc đó, cảm giác rất tự hào và vui sướng, vì từ nay có thể tự đi học, đi chơi, đi làm mà không cần phụ thuộc vào ba mẹ nữa. Cách đây hơn 10 năm, xe hơi ở Việt Nam chưa nhiều, nên đường phố rộng rãi hơn. Lúc ấy, chỗ đậu xe máy dễ tìm và giá xăng cũng không quá đắt. Mình đi làm thêm khi học đại học và có thể tự trả tiền xăng. Nhưng bây giờ thì khác. Giao thông hiện nay đông đúc và nguy hiểm hơn. Xe hơi ngày càng nhiều, gây ra nhiều va chạm với xe máy. Kẹt xe hay còn gọi là tắc đường rất nghiêm trọng ở các thành phố lớn. Mình nghe nói nhiều chung cư ở thành phố không đủ chỗ để đậu xe, gây ra sự bức xúc cho cư dân. Bức xúc có nghĩa là cảm thấy bực bội, khó chịu. Hiện tại mình đang sống ở Hàn Quốc. Ở đây mình không còn lái xe máy nữa. Thay vào đó, mình sử dụng xe đạp, xe buýt và tàu điện ngầm. Đây là những phương tiện tiện lợi, sạch sẽ và an toàn. Đã lâu rồi mình không lái xe máy, nên bây giờ mình không còn tự tin lái nữa. Khi về Việt Nam thăm gia đình, mình thường đặt xe ôm công nghệ, ví dụ như Grab và SunSM. Tháng trước, chồng mình về Việt Nam công tác. Anh ấy đặt xe ôm công nghệ để di chuyển. Người tài xế là một bạn sinh viên đại học. Bạn chào chồng mình bằng tiếng Anh rất tự tin và giới thiệu bản thân. Bạn nói rằng bạn chạy xe công nghệ để kiếm tiền đóng học phí và học hỏi từ thực tế cuộc sống ngoài đường phố. Chồng mình rất ấn tượng với khả năng tiếng Anh của bạn, sự tự tin và chí tiến thủ của bạn. Chí tiến thủ nghĩa là mong muốn học hỏi và phát triển bản thân. Mình cũng hy vọng bạn tài xế đó sẽ đạt được nhiều thành công trong tương lai. Mình rất cảm phục những người giao hàng ở Việt Nam. Dù trời mưa hay nắng gắt, họ vẫn chạy xe máy khắp nơi. Họ giao trà sữa, cơm nóng hay tài liệu quan trọng cho khách hàng. Đôi khi họ chưa ăn gì, nhưng vẫn làm việc hết mình. Theo mình, họ là những người hùng thầm lặng, mặc dù chỉ mặc những bộ quần áo đơn giản. Tuy nhiên, trên thế giới, nhiều quốc gia đang hạn chế sử dụng xe cá nhân, bao gồm cả xe máy và xe hơi, để giảm chi phí đi lại, giảm kẹt xe và giảm ô nhiễm môi trường. Chính phủ Việt Nam cũng đang triển khai nhiều dự án phát triển phương tiện công cộng như mở rộng hệ thống xe buýt, xây dựng tuyến tàu điện ngầm ở các thành phố lớn, v.v. Mình rất hy vọng chất lượng giao thông tại Việt Nam sẽ ngày càng tốt hơn. Càng ít khói bụi, giao thông càng văn minh. Còn bạn thì sao? Bạn đang lái xe máy, xe hơi để đi học hay đi làm? Hay bạn đi xe buýt,
tàu điện ngầm hoặc đi bộ? Bạn có sẵn sàng sử dụng xe đạp hoặc xe điện để bảo vệ môi trường không? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn qua phần bình luận nhé. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe tập podcast ngày hôm nay. Mình chúc các bạn có một tuần làm việc nhiều năng lượng và học được thêm nhiều tiếng Việt. Nếu bạn thấy podcast này hữu ích, đừng quên nhấn like, subscribe và chia sẻ để nhiều người cùng học nhé. Hẹn gặp lại bạn trong tập tiếp theo của Easy Vietnamese, tiếng Việt thật dễ. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.